chào các bạn, mình là Tuấn, mình đến từ kênh Green Happiness. Mình là một người rất yêu thủy sinh, vì thế là trong video của mình sẽ chia sẻ với các bạn những kinh nghiệm, trải nghiệm của bản thân để giúp các bạn chúng ta có thể bắt tay vào setup một chiếc bể thủy sinh. Và sau đây thì xin mời các bạn cùng theo dõi trải nghiệm của mình khi setup một chiếc bể kích thước 60-40-40. Chúng ta có thể rất dễ dàng trình bày nó trong gia đình cũng như là trong không gian văn phòng làm việc của các bạn. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn setup một chiếc bể thủy sinh sử dụng gỗ lũa vụn. Mình cũng tận dụng chiếc bể của mình vừa mới lật và còn cái phần phân nền phía dưới khoảng 5 phân như thế này. Nếu các bạn không có phân nền cũ thì chúng ta có thể đôn gạch đá lên. Khi setup thì chúng ta cố gắng định hình ý tưởng của chúng ta. Ví dụ như ở đây mình muốn tạo ra hai khối gốc cây lớn và có một cái phần cầu nối kết nối ở đây, thì mình sẽ xây cầu trước để tạo ra một cái phần hốc. Và phần hốc này chính là phần để thu hút ánh mắt nhìn của người xem, tạo ra chiều sâu cho chiếc bể thủy sinh của mình. Sau đó thì mình sẽ sắp xếp phần gốc cây bên trái sẽ có kích thước lớn hơn phần gốc cây bên phải. Và sau đó thì hai phần gốc cây này được nối với nhau bởi cây cầu mà mình đã định hình sẵn. Chúng ta chèn thêm đá vào phần chân của những gốc cây cổ thụ để tạo cảm giác tự nhiên, giống như các gốc cây đang ôm lấy những cái phần đất đá ở bên dưới, làm cho bộ rễ của cây cổ thụ trở nên hoành tráng hơn. Để tạo chiều sâu cho bể thì mình cũng sẽ dẫn các bạn đi vào cái phần hốc mà mình đã chuẩn bị sẵn bằng việc là vét bớt phân nền đi này. Và sau đó cái phần con đường tạo ra mình sẽ làm bằng cách là trải cát trắng để tạo nên sự tương phản, đồng thời sẽ thu hút ánh mắt nhìn của chúng ta chạy vào trong phần hốc, tạo cho bố cục trở nên có chiều sâu hơn. Các bạn đừng quên chèn đá vào giữa phân nền và phần cát ở đây để tránh phân nền bị lẫn vào phần cát trông sẽ rất lem nhem. Về dinh dưỡng cho chiếc bể thủy sinh thì mình cũng khuyên các bạn là chúng ta nên sử dụng các cái sản phẩm phân nền công nghiệp, bởi vì những sản phẩm này đã được nghiên cứu, đã được xử lý để đảm bảo đưa đến tay người tiêu dùng với chất lượng sản phẩm ở mức độ chấp nhận được. Ví dụ như mình dùng Gex này, 3 năm nay mình dùng thì rất ổn này, hoặc là những sản phẩm kiểu như là Control Soy này, Oliver Knot này, hoặc là tốt hơn nữa thì có sản phẩm của ADA thì chúng ta thấy tùy theo túi tiền các bạn có thể chơi. Ở Việt Nam cũng có sản phẩm của Thủy Mộc như là Aquafor chẳng hạn, thì nó là những sản phẩm chúng ta có thể xài được. Nhưng tuy nhiên để đảm bảo dinh dưỡng cho chiếc bể thủy sinh thì thường phía bên dưới cùng của lớp nền chúng ta hay cho cốt nền, có thể là nền trộn này, có thể là những loại cốt nền công nghiệp. Và hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn về một sản phẩm cốt nền công nghiệp mà mình nghĩ rằng có thể sẽ là sự chọn tuyệt vời cho các bạn, đó chính là cốt nền công nghiệp Vũ Aqua. Phải nói là thương hiệu Vũ Aqua thì rất là nổi tiếng với sản phẩm nền trộn, và nếu bạn nào theo dõi kênh của mình thì các bạn sẽ thấy rằng là mình dùng nền trộn Vũ Aqua rất nhiều. Thế nhưng mà nền trộn thì ít nhiều nó có những nhược điểm, đó là việc mà chúng ta thấy rằng thao tác nó cũng tương đối là nó hơi bẩn một xíu, vì nó là đất trộn các cái loại dinh dưỡng vào mà. Tiếp theo nữa đó là nền trộn của bên anh Vũ phải giữ ẩm, vì thế là rất khó có thể chuyển ship đi xa được. Nhưng mà khi mà bên Vũ Aqua họ đã nghiên cứu và tạo ra cái sản phẩm cốt nền công nghiệp như thế này rồi, các bạn thấy là hình thức đóng hộp trông vô cùng là bắt mắt. Và ngoài ra thì cách thức sử dụng như thế nào, hay là cái liều lượng sử dụng ra làm sao thì mình sẽ giới thiệu kỹ hơn với các bạn nhé. Cốt nền Vũ Aqua như các bạn thấy được thiết kế với phần bao gói trông rất là bắt mắt, khẳng định về chất lượng siêu bền của nó. Vũ Aqua đã cam kết chất lượng của nền này có thể sử dụng lên tới 2 năm. Và các bạn có thể thấy một số thông tin hướng dẫn sử dụng ở đây. Ví dụ như là kích thước của bể sẽ phù hợp với cả một cái lượng phân nền là bao nhiêu. Ở đây áng chừng cho một chiếc bể có thể chơi theo phong cách Hà Lan. Một chiếc bể với kích thước 60 x 40 thì có thể sử dụng khoảng 5 lít cốt nền Vũ Aqua. Với chiếc bể lớn hơn như là cỡ 90-45 thì có thể dùng khoảng 7 lít. Ngoài ra các cỡ khác thì các bạn có thể xem thêm và áng chừng theo kích thước bể của mình. Bây giờ thì mình sẽ thử khui hộp ra xem thế nào. Bên trong có một tờ hướng dẫn sử dụng, trông rất là dễ thương như thế này đây. In rất chuyên nghiệp. Và các bạn có thể thấy phần cốt nền được làm trong bao gói, đóng gói rất cẩn thận. Và sau đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn trải cốt nền bằng minh họa. Các bạn có thể đổ cốt nền ở bên dưới một lớp dày khoảng 1 cho tới 2 cm. Phần hậu cảnh chúng ta trồng nhiều cây cắt cắm
hút dưỡng nhiều thì chúng ta có thể đổ khoảng 2 cm cốt nền. Và các bạn lưu ý là chúng ta chừa khoảng 1 cm ở cái phần mép kính. Để làm gì? Để khi mà các bạn đổ cát vào á thì chúng ta không nhìn bị lẫn lộn giữa phần đất nền và phần cát. Ví dụ như ở đây, minh họa cho các bạn thấy. Các bạn có thể thấy đây, phần mặt trước chúng ta nhìn này sẽ không còn thấy đất nền ở bên dưới, tạo tính thẩm mỹ hơn so với việc bị lẫn lộn nhổn đất nền như thế này. Và chúng ta hoàn toàn có thể dùng cát trải lên trên khoảng 4 đến 5 cm hoặc là sử dụng các loại phân nền công nghiệp như mình đã giới thiệu, Gex này, Control Soil này, hoặc là nền Oliver Knot này. Tốt hơn nữa thì chúng ta có thể dùng ADA. Sau đó thì chúng ta cho nước từ từ vào và các bạn có thể thấy đây là cách để chúng ta có thể trải phân nền một cách hết sức dễ dàng và đơn giản. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành là đổ cốt nền vào phần phía sau trước bể thủy sinh của mình. Phần phía trước mình chỉ trồng một số loại cây bò nền đơn giản, vì thế là mình không cần dùng đến cốt nền. Chỉ cần dùng phần phía sau cho những loại cây hút nhiều dưỡng, ví dụ như những loại cây cắt cắm này, hoặc là những loại cây cỏ mọc cao như là cỏ narong này, hoặc là những loại cỏ tóc. Sau khi đã trải xong nền và định hình bố cục, đừng quên là chúng ta cần phải gắn chặt bố cục vào với nhau. Ví dụ có thể sử dụng keo 502 này, hoặc là sử dụng theo công thức giấy vệ sinh mùn cưa keo 502 như mình đã từng giới thiệu với các bạn trong những video trước. Làm điều này để tránh việc khi mà chúng ta cho nước vào, hoặc là nếu các bạn muốn di chuyển bể thì bố cục của chúng ta không bị lộn xộn. Trước khi chúng ta cho nước vào bể, chúng ta xịt ẩm đẫm nền để làm cho các hạt phân nền hút no nước, thì nó sẽ tránh bị tình trạng là khi chúng ta cho nước thì hạt phân nền nhẹ, chúng có thể bị nổi lên trên. Các bạn có thể thấy nước trong ngay từ lần cho nước đầu tiên. Đây là một kiểu bố cục mà mình rất là ưa thích, sử dụng bố cục lũa làm chủ đạo và các cái loại đá có thể được xếp xen kẽ và để tạo nên độ tự nhiên cho bố cục. Mình rất thích dùng lũa bởi vì mình bị ảnh hưởng bởi cái tư tưởng chơi của một người, đó là ngài Amano, một trong những người sáng tạo hình thủy sinh nổi tiếng của Nhật Bản. Ông Amano thì ông ấy đã mất rồi, nhưng mà những cái quan điểm của ông ấy về chơi thủy sinh và cái phong cách chơi thì nó vẫn ảnh hưởng mạnh mẽ đến mình. Đặc biệt là với những bố cục lũa thì chúng ta thấy rằng là lũa nó là những cái phần gốc cây bị chết, bị rửa trôi đi rồi và nó chỉ còn mỗi cái phần lõi thôi. Khi mà mình set up một bố cục lũa thì mình cố gắng tạo ra một cái bố cục mà mình nhìn thấy trông nó rất là khổ, trông nó rất là có cái gì cục cằn. Thế nhưng mà khi mà chúng ta cho cây thủy sinh vào nó cảm giác như cái bố cục khô cằn nó trở nên sống động hơn. Nó giống như là một cái sự tái sinh vậy, nó giống như là một cái triết lý trong văn hóa của phương Đông về một cái sự sinh tồn, một cái sự luân hồi nào đó. Khi một cái thứ chết đi thì nó lại trở thành cái nền tảng bắt đầu cho những cái sự sinh sôi nảy nở mới. Và đó là điều mình rất là thích khi mà mình ngắm nhìn chiếc bể thủy sinh với phong cách như thế này.
và mỗi một người chúng ta có thể có những cái gu riêng, có những cái thú chơi riêng. Các bạn hãy cứ tìm hiểu thêm về những cái phong cách bố cục thủy sinh để chúng ta có thể có được trải nghiệm tuyệt vời nhất cho chính các bạn. Mình muốn tạo ra một bố cục chơi đơn giản, vì thế mình sử dụng loại đây là cỏ ngưu mao chiên. Đây là loại ngưu mao chiên lùn xòe. Mình hy vọng rằng sau mình sẽ có một thảm ngưu mao chiên đẹp trong khoảng 2 tháng tới để khoe với các bạn. Còn đối với bộ lũa thì đương nhiên rồi, giấy và dương xỉ là những sự lựa chọn tuyệt vời. Mình đã tạo ra những bộ lũa mà có rất nhiều hốc, và vì vậy việc đưa cây vào trong bể trở nên rất dễ dàng. Chúng ta chỉ cần gài các loại giấy và dương xỉ vào những cái phần hốc lũa này là chúng ta có thể giải quyết vấn đề, và mình không cần phải sử dụng bất cứ một loại keo nào để gắn cây vào lũa. Phía hậu cảnh mình trồng một số loại cỏ cao, ví dụ như cỏ naram như thế này, các bạn có thể thấy. Sau khi setup xong chiếc bể, các bạn tiến hành chạy lọc, thêm CO2 vào, và khi nước đã ổn định khoảng 1 đến 2 tuần thì chúng ta hãng nên thả cá. Số lượng cá chỉ nên thả vừa phải, trung bình khoảng từ 4 đến 5 lít nước cho một con cá là hợp lý. Đến đây thì video của mình xin phép được kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh, like và share video nếu các bạn cảm thấy hữu ích nhé. Nếu các bạn muốn tham khảo nhiều kiến thức hơn này, muốn được giao lưu nhiều hơn thì chúng ta có thể đăng ký vào hội Ba Top và Thủy Sinh trên Facebook. Mình cũng đang làm quản trị viên của hội đó. Rất vui vì được giao lưu với các bạn. Hẹn gặp lại các bạn. Xin chào tạm biệt.